Xin chào các bạn. New Zealand, đây là một quốc đảo ở Nam Thái Bình Dương, cách lục địa Úc khoảng 1.650 km về phía đông, với tổng diện tích là 268.021 km2, nhưng chỉ có 5.122.000 người sinh sống, khiến New Zealand trở thành một trong những quốc gia có mật độ dân cư thưa thớt nhất thế giới, chỉ có khoảng 19 người trên 1 km2. Nếu như kangaroo là biểu tượng của người anh em Australia, thì New Zealand cũng có biểu tượng riêng của mình, đó chính là chim kiwi. Chim kiwi bắt nguồn từ tiếng kêu kiwi của chúng, vốn thuộc bộ đa điểu và có đôi cánh không phát triển giống với loài đa điểu Úc. Nhưng loài chim biểu tượng của New Zealand lại chỉ nặng từ 2 đến 3 kg. Mặc dù nhỏ bé và vụng về, nhưng kiwi lại có một chiếc mỏ dài và khứu giác nhạy bén, giúp chúng có thể phát hiện ra con mồi tận sâu 30 cm dưới lòng đất. Nó cũng sở hữu đôi chân của một vận động viên thực thụ với tốc độ chạy lên tới 16 km/h. Nhờ đặc điểm này mà từ lâu kiwi đã trở thành một biểu tượng cho con người và đất nước New Zealand, với thông điệp không sợ khó, không sợ khổ và luôn lạc quan về cuộc sống của mình. Điều này quả là không sai khi nhìn vào những thành tựu mà New Zealand đã đạt được. Một quốc gia nhỏ bé nằm ở xa xôi phía Nam Thái Bình Dương đang chứng minh được tầm ảnh hưởng lớn lao của mình trên thế giới. New Zealand liên tục xếp hạng cao về các thành tích quốc gia, đặc biệt là trong lĩnh vực giáo dục, kinh tế và xã hội. Quốc đảo này còn vượt qua cả Mỹ, Úc cùng nhiều nước phát triển khác để đứng vị trí thứ tư trong danh sách những nước có xã hội tiến bộ nhất thế giới. Đây cũng là quốc gia phát triển và thịnh vượng với GDP danh nghĩa năm 2020 là 209,38 tỷ USD. Theo đó, GDP bình quân đầu người lên tới 40.879 USD, tương đương với GDP bình quân đầu người của Pháp, quốc gia mà chúng ta tìm hiểu ở video trước. Về thành phần dân tộc, ngôn ngữ và tôn giáo, New Zealand là một trong những vùng đất rộng lớn được tìm thấy cuối cùng trên trái đất, thích hợp cho con người sinh sống. Người Maori là những người đầu tiên đến New Zealand vào khoảng năm 1320. Họ sống cô lập ở hòn đảo trong nhiều thế kỷ và phát triển văn hóa cũng như ngôn ngữ riêng của mình. Tuy nhiên, sự phát hiện của người châu Âu, hầu hết đến từ các nước Anh vào những năm 1800, đã thay đổi mãi mãi tiến trình lịch sử của cư dân nơi đây, đưa người Maori từ một nhóm dân tộc chiếm đa số thành nhóm dân tộc thiểu số và chỉ chiếm 15,6% dân số New Zealand trong năm 2018. Trong khi đó, người châu Âu chiếm tới 71,8% dân số, còn lại là các nhóm dân tộc đến từ châu Á và Thái Bình Dương. Mặc dù cả tiếng Anh, tiếng Maori và ngôn ngữ ký hiệu New Zealand theo luật đều là ngôn ngữ chính thức của quốc gia, nhưng tiếng Anh vẫn là ngôn ngữ phổ biến nhất với 95,4% dân số sử dụng. Còn về vấn đề tôn giáo, New Zealand là một quốc gia thế tục và rất coi trọng quyền tự do tôn giáo của con người. Dù vậy, Cơ đốc giáo vẫn được coi là tôn giáo chính của quốc gia, chiếm 44,3% dân số. Theo sau là chủ nghĩa vô thần, chiếm 38,5% dân số, và con số này vẫn đang tiếp tục tăng đều theo thời gian. Ngoài ra còn có Ấn Độ giáo chiếm 2,1%, Phật giáo chiếm 1,4%, Hồi giáo chiếm 1,1%, còn lại là các tôn giáo khác. Về hành chính, New Zealand được chia thành 16 khu vực và một lãnh thổ được quản lý đặc biệt là quần đảo Chatham. Ngoài ra, quốc gia này còn có một số lãnh thổ phụ thuộc là quần đảo Tokelau. Hai bang tự quản là quần đảo Cook và Niue. New Zealand cũng đưa ra yêu sách lãnh thổ với khu vực Cross Dependency, nằm trong Hiệp ước Châu Nam Cực. Thủ đô của đất nước là thành phố Wellington, với diện tích khoảng 303 km2, đồng thời là nơi sinh sống của 215.000 người. Nằm trên một vịnh biển lộng gió giữa eo biển Cook và dãy Rimutaka, Wellington nổi tiếng là bến cảng tự nhiên đẹp như tranh vẽ, cùng các khu biệt thự nhiều tầng nằm ép mình dưới những sườn đồi xanh mướt. Không chỉ là trung tâm văn hóa và chính trị, thành phố còn đóng vai trò là huyết mạch giao thông của đất nước. Tại đây có các tuyến đường bộ, đường sắt và các tuyến phà nối Wellington tới tất cả các khu vực còn lại của New Zealand. Wellington cũng được xếp hạng thứ 15 trong số những thành phố đáng sống nhất trên thế giới, theo khảo sát chất lượng cuộc sống của Mercer năm 2019. Ngoài Wellington thì thành phố lớn nhất và đông dân nhất của New Zealand là Auckland, với diện tích 607 km2 và dân số là 1.470.000 người. Vừa là đầu tàu về kinh tế và cũng là một trung tâm giải trí du lịch quan trọng của đất nước, Auckland nổi tiếng với phong cảnh núi non hùng vĩ với những bãi biển cát trắng mịn. Xa xa bên ngoài ngoại ô Auckland còn được phủ xanh bởi vùng đất nông nghiệp tươi tốt và những nhà máy rượu vàng tuyệt đẹp. Khu trung tâm thành phố toát lên vẻ đẹp hiện đại với những tòa nhà cao ốc chọc trời cùng vô số các nhà hàng, quán bar sôi động. Vùng ven biển ở nơi đây cũng luôn tấp nập với các du thuyền và thuyền buồm từ khắp nơi đổ về, cho nên Auckland còn được mệnh danh là thành phố của những cánh buồm. Thậm chí Auckland còn vượt qua cả thủ đô Wellington để cùng nhiều thành phố lớn khác như Berlin của Đức hay Sydney của Úc để xếp hạng thứ 3 về những thành phố đáng sống nhất trên thế giới, cũng theo khảo sát của Mercer vào năm 2019. Về địa lý,
Lãnh thổ New Zealand bao gồm 700 hòn đảo lớn nhỏ cấu thành, trong đó có 2 hòn đảo chính là đảo Nam và đảo Bắc, ngăn cách bởi eo biển Cook. Đầu tiên chúng ta sẽ khám phá hòn đảo phía Bắc của quốc gia này. Đây là hòn đảo lớn thứ 14 trên thế giới với diện tích 113.729 km². Khu vực này là nơi sinh sống của 3.896.200 người, chiếm tới 76% dân số cả nước. Nó cũng bao gồm cả thủ đô Wellington và thành phố Auckland. Địa hình ở đây được đặc trưng bởi các cao nguyên núi lửa kỳ vĩ, những khu rừng trù phú, những đồng bằng màu mỡ, cùng hàng loạt các vịnh đảo và bãi biển tuyệt đẹp. Vùng cao nguyên núi lửa bao trùm hầu hết phần trung tâm của đảo Bắc. Nổi bật nhất là vườn quốc gia Tongariro, được thành lập vào năm 1887. Tongariro là vườn quốc gia lâu đời nhất của New Zealand và được UNESCO công nhận là di sản thế giới với những giá trị hỗn hợp về văn hóa và thiên nhiên. Tại đây có 3 ngọn núi lửa đang hoạt động là núi Tongariro, núi Nauruhel và núi Ruapehu. Trong đó, Ruapehu là ngọn núi lửa đang hoạt động mạnh mẽ nhất ở New Zealand và cũng là đỉnh núi cao nhất của đảo Bắc với độ cao 2.797 m so với mực nước biển. Ngọn núi được bao phủ bởi những cánh rừng rậm và là nơi sinh sống của nhiều loài chim và động vật quý hiếm. Trong đó có loài dơi đuôi ngắn đã được liệt kê vào danh sách đỏ của thế giới. Ruapehu còn sở hữu tới 18 dòng sông bằng tuyệt đẹp, trong đó có 6 con sông đã được đặt tên. Ngọn núi kỳ vĩ này cũng nổi tiếng khắp thế giới khi được chọn là bối cảnh chính cho bộ phim đình đám Lord of the Rings, chúa tể của những chiếc nhẫn. Ngay cạnh vườn quốc gia Tongariro là hồ Taupo. Đây là hồ nước ngọt lớn nhất New Zealand theo diện tích bề mặt với 616 km². Hồ có độ sâu khoảng 160 m và được hình thành từ hàng nghìn năm trước nhờ những đợt phun trào dữ dội của núi lửa, mang trong mình vẻ đẹp thơ mộng và cuốn hút. Hồ Taupo còn được biết đến là trái tim của đảo Bắc. Bao quanh hai bên hồ là những cánh rừng sồi, rừng thông xanh biếc. Giữa hồ là vịnh Mine, nơi có tảng đá cao khoảng 10 m, được chạm khắc độc đáo, mô tả về khuôn mặt của bộ tộc Maori. Người dân bản xứ quan niệm rằng đây chính là bùa hộ mệnh giúp họ ngăn cản sự nổi giận của núi lửa và đem lại may mắn, bình an cho cả khu vực. Không chỉ sở hữu hồ nước rộng lớn, đảo Bắc còn có con sông dài nhất cả nước chảy qua, đó là sông Waitako. Nó bắt nguồn ở sườn đông của núi Ruapehu, hòa vào hệ sinh thái sông Tongariro, chảy qua hồ Taupo tạo thành thác Huka, rồi tiếp tục chảy về phía tây bắc và cuối cùng đổ ra biển Tasman ở phía nam thành phố Auckland. Bên cạnh vai trò cung cấp nước cho nhà máy thủy điện, lưu vực sông Waikato còn hình thành nên một vùng đồng bằng phù sa màu mỡ với hoạt động nông nghiệp chính là chăn nuôi cừu và bò sữa, cùng với sản xuất ngũ cốc và trồng các loại cây ăn quả. Tiếp theo, chúng ta đến với khu vực địa lý thứ hai là đảo Nam. Khu vực này có diện tích 150.437 km², lớn hơn đảo Bắc nhưng lại chỉ chiếm khoảng 23% dân số cả nước với 1.187.300 người. Địa hình ở đây được đặc trưng bởi dãy núi Alps phía nam, nơi có đỉnh cao nhất của đất nước là núi Mount Cook, nằm ở độ cao 3.724 m so với mực nước biển. Ngọn núi nằm trong vườn quốc gia cùng tên, được thành lập vào năm 1953. Tại đây có tới 140 đỉnh núi khác nhau, có độ cao trên 2.000 m và 72 dòng sông bằng đã được đặt tên. Chiếm phần lớn diện tích phía đông của đảo Nam là đồng bằng Canterbury, được hình thành từ quá trình bồi đắp phù sa của một số con sông lớn như sông Waimakariri, sông Raikaya, sông Selwyn và sông Rangitata. Đồng bằng này đã trở thành trung tâm sản xuất ngũ cốc và hạt giống cây trồng của New Zealand với hàng loạt những trang trại và cánh đồng trù phú. Nổi bật ở phía tây của đảo Nam là vườn quốc gia Fiordland. Đây là vườn quốc gia lớn nhất của New Zealand với tổng diện tích 12.607 km². Fiordland gây chú ý với cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ của các ngọn núi, thung lũng, hồ băng và thác nước. Vườn quốc gia cũng là nơi trú ẩn quan trọng của nhiều loài động vật bản địa đang bị đe dọa như cá heo, hải cẩu, dơi và kakapo, loài vẹt không biết bay duy nhất trên thế giới. Bên cạnh hai hòn đảo chính thì New Zealand còn một hòn đảo lớn khác là đảo Stewart. Nó nằm cách mũi đảo Nam 30 km qua eo biển Foveaux. Giống như đảo Nam và đảo Bắc, địa hình của Stewart cũng chủ yếu là đồi núi cùng đường bờ biển kéo dài. Dân số ở đây khá thưa thớt, chỉ 408 người sinh sống trên diện tích 1.746 km². Khu vực này không có nhiều đất canh tác, nên kinh tế chủ yếu dựa vào đánh bắt cá và du lịch. Gần 85% diện tích của hòn đảo thuộc vườn quốc gia Rakiura. Chính thức mở cửa vào năm 2002, đây là một trong những vườn quốc gia lớn nhất của New Zealand. Bước vào Rakiura, chúng ta sẽ bắt gặp một thế giới thiên nhiên hoang sơ đầy mê hoặc. Từ các khu rừng nhiệt đới rậm rạp ven biển đến những cồn cát rộng lớn và những dãy núi granite độc đáo. Rakiura còn được biết đến là vùng đất của bầu trời phát sáng bởi hiện tượng cực quang đẹp mắt trên bầu trời vào ban đêm, cùng với cảnh hoàng hôn ngoạn ngục rực cháy ở đường chân trời phía tây. Về khí hậu của New Zealand chủ yếu là ôn đới hải dương.
với nhiệt độ trung bình hàng năm dao động từ 10 độ C ở phía Nam đến 16 độ C ở phía Bắc. Hầu hết các khu vực đất thấp có lượng mưa trung bình từ 600 đến 1.600 mm. Trong khi đó, khu vực núi cao, lượng mưa có thể tăng lên từ 5.000 tới 8.000 mm. Còn tuyết thường rơi nhiều vào đầu tháng 6 đến đầu tháng 10 trên những vùng núi cao của đất nước và một số khu vực ở đông và nam của đảo Nam. Tuy vậy, New Zealand vẫn là quốc gia có số giờ nắng tương đối cao, với ít nhất 2.000 giờ mỗi năm. Thậm chí trong những tháng mùa hè, ánh sáng ban ngày có thể kéo dài tới 10 giờ đêm. Cuối cùng, để khép lại hành trình ngày hôm nay, hãy cùng 5 phút thôi khám phá thêm một số địa điểm du lịch không thể bỏ qua khi có dịp ghé thăm New Zealand. Đầu tiên phải kể đến là Bay of Islands, hay còn gọi là các vịnh của đảo Bắc. Khu vực này là địa điểm nghỉ dưỡng nổi tiếng của đất nước. Nó bao gồm 144 hòn đảo nằm rải rác trên các vịnh biển lấp lánh. Du khách khi tới nơi đây có thể chèo thuyền kayak dọc bờ biển, đi bộ qua các con đường mòn trên đảo và khám phá những khu rừng nguyên sinh kỳ bí. Thành phố Rotorua nằm trên vành đai núi lửa Thái Bình Dương. Rotorua là một trong những khu vực nhiệt địa hoạt động tích cực nhất trên thế giới. Tại đây có những vũng bùn sôi tới 95 độ C, những mạch nước phun cao tới tận 10 mét và những suối nước nóng nằm trên miệng núi lửa kỳ vĩ. Thành phố Queenstown nằm ép mình giữa bờ hồ Wakatipu lung linh và những đỉnh núi phủ tuyết trắng xóa ở Remarkable. Queenstown được biết đến là thủ đô phiêu lưu của New Zealand. Nơi đây tập trung rất nhiều môn thể thao mạo hiểm hàng đầu của New Zealand, bao gồm nhảy bungee, đi bè nước trắng, chèo thuyền phản lực, leo núi, du lượn, đi bộ đường dài, trượt tuyết xuống dốc và đi xe đạp địa hình. Ngoài ra, thành phố còn được biết đến với vùng Central Otago, nơi du khách có thể khám phá các ngôi làng khai thác vàng truyền thống, cùng với những khung cảnh ngoạn mục của đồi núi và sông băng cũng đã từng xuất hiện trong bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn. Bên cạnh đó, bạn cũng có thể tham quan một số địa danh khác như thị trấn Wanaka, bán đảo Coromandel, vườn quốc gia Abel Tasman, đảo Trắng và sông băng Franz Joseph. Vậy là chúng ta đã khép lại hành trình khám phá đất nước New Zealand. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.